Hello các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách làm như nào mà để cho cái slime bình thường này của mình này nó sẽ vô cùng đặc, dẻo và dai nha, và không bị dính tay nữa. Thì đầu tiên mình sẽ có nguyên liệu đó là một ít muối này. Ok, thì bây giờ mình sẽ trộn muối vào cái slime này của mình nhé. Nhiều tháng qua, mọi hy vọng và cố gắng của anh đều bị tan biến. Và một ngày nọ, anh đã nghĩ tới một việc. Anh sẽ đi tìm hiểu và nhờ cậy một người thân trong gia đình của anh. Đó là một thầy Pháp. Người thầy này là... Sau đấy thì mình sẽ mở tủ lạnh ngăn đá ra và cho slime vào, và mình sẽ nhào ngay ở trong tủ lạnh luôn. Mình rất là thích cái khoảng cách này luôn ấy, tại vì slime của mình nó rất là lạnh mát ấy. Cốc Diệu ơi, cháu đây, xong rồi cháu đi. Thì bên trong cũng có tiếng nói vào đi, cửa không có khó. Chàng trai cũng tự động mở cửa này các bạn, nó rất là đặc luôn ý. Đây mình sẽ cho các bạn xem nha. Đây, muốn nhờ ta giúp bà, cứ nói đi. rất là dẻo luôn ý, đặc nữa. Khúc mắc những nỗi khổ trong lòng về công việc của mình. Công việc của anh ấy mong sớm được giải quyết để có thể giúp được các bạn nhỏ. Các bạn không đáng để phải bị bắt cóc như thế. Thì người dường này mới nói ca này khó nhỉ. Tuy nhiên ta có một cách khá nào hiểm. Lần này con hãy nhờ con trai của ta, nó sẽ có cách giúp con đó. Đó chính là con hãy mượn thân thể nhỏ bé của nó để dụ tầm bí mật hay bắt cóc con nít gì về. Và ta lưu ý con nghe những gì con kể. Ta đó không nhầm. Và cái tiếng có tên là Slenderman. Cái tiếng rất là to đấy. Có một khả năng rất đặc biệt. Hắn bắt cóc những đứa trẻ. Ta không hiểu hắn bắt về để làm gì. Cảm ơn các bạn đã xem video này nhé. Vì hay hãy like và subscribe cho kênh của mình nhé. Cảm ơn các bạn. Bye bye. Thế là chàng trai cũng đi vào trong phòng nơi